Hôm thứ Tư ngày 26 tháng 3 2025, tờ báo Atlantis đã công bố những gì được mô tả là cuộc tấn công nằm ở trung tâm vụ rò rỉ tin nhắn, văn bản của Signal liên quan đến các quan chức cấp cao trong chính quyền của Tổng thống Donald Trump. Cố vấn an ninh quốc gia Michael Waltz, người được cho là đã thiết lập chuỗi tin nhắn và vô tình thêm biên tập viên của tờ Atlantis vào nhóm chat. Ông đã nói với Laura Ingraham của tờ Fox News rằng ông hoàn toàn chịu trách nhiệm về sự cố đáng xấu hổ này. Bộ trưởng Quốc phòng Pete Hegseth và Cố vấn an ninh quốc gia Michael Waltz đã phải đối mặt với lời kêu gọi từ chức sau việc rò rỉ thông tin mật về các cuộc tấn công sắp xảy ra vào phiến quân Houthi của Yemen. Tổng thống Donald Trump đã cố gắng bảo vệ Cố vấn an ninh quốc gia Michael Waltz trong cuộc họp báo khi chính quyền của ông phải đối mặt với phản ứng dữ dội về việc rò rỉ chuỗi tin nhắn an ninh quốc gia Signal gần đây. Tổng thống Donald Trump không có kế hoạch sa thải Cố vấn an ninh quốc gia Michael Waltz.